Tết này mua PC gì để chơi game? Đầu tiên là tiền đâu. Quan trọng là phải rẻ. Rẻ nhất bây giờ là Intel và Nvidia rồi. CPU Intel Core i3 12.100F, 16GB RAM, GTX 1660 Super. Nhưng muốn load được game thì phải cần ngay một chiếc ổ cứng SSD SN570 đến từ Western Digital. Cấu hình có thể làm việc với công cụ Adobe Variant với hơn 200 FPS cùng hàng loạt các phần mềm đồ họa khác như Shadow of Tomb Raider Far Cry 5, Dota 2 cực kỳ mượt mà. Bộ PC như này là quá hợp lý rồi, build ngay mà Tết ngồi nhà chơi chứ còn gì nữa.